Người nổi tiếng TV, 24H là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24H. Tiêu Chiến tạo nên huyền thoại, trường quay có hơn 10 triệu người hâm mộ. Gần đây, với nhiều sự mong đợi, số lượng người hâm mộ trong trường quay của Tiêu Chiến đã vượt quá 10 triệu. Điều này quá cường điệu. Theo cách nói của Peter Pan, Tiêu Chiến đã tạo nên huyền thoại 5 nhân vật đỉnh cao. Tiêu Chiến Giang là đỉnh cao và Xiao Giang Studio cũng không ngoại lệ. Điều đáng nói là mỗi lần lập kỷ lục sẽ có quà phúc lợi. Lần này món quà phúc lợi 10 triệu đương nhiên cũng được sắp xếp. Các bạn cứ mong chờ nhé. Có thông tin cho rằng nam diễn viên trẻ Tiêu Chiến đã tạo nên huyền thoại ngũ ký đỉnh cao, giúp trường quay của Tiêu Chiến vượt 10 triệu người hâm mộ. Số liệu như vậy là quá cường điệu. Phải biết rằng nhiều nghệ sĩ nổi tiếng chỉ có hơn 10 triệu người hâm mộ, hoặc thậm chí có một số nghệ sĩ chỉ có vài triệu, nhưng Xiao Giang Studio lại có thể dễ dàng có được dữ liệu xa xỉ như vậy, thật tuyệt vời. Quan trọng hơn, dữ liệu đa dạng của studio của Tiêu Chiến đều là hàng đầu. Dù là lượt thích hay bình luận thì đó đều là một fan tích cực, thực sự. Đánh giá từ phản hồi của người hâm mộ, mọi người đều đang yên tâm chờ đợi những món quà phúc lợi do Tiêu Chiến sắp xếp. Đây là thông lệ và truyền thống đã qua, không phải lần nào cũng bị bỏ lại. Kỳ thực, đây vẫn luôn là thái độ của Peter Pan. Sau bao nhiêu năm, tình yêu của anh dành cho Tiêu Chiến vẫn chưa bao giờ suy yếu, trái lại càng ngày càng tươi mới và tràn đầy tình yêu. Bạn biết đấy, công việc kinh doanh của Tiêu Chiến trước đây là đỉnh cao của ngành giải trí trong nước. Anh ấy đưa nhân viên trường quay của mình đi lướt sóng trên biển, đi du lịch nước ngoài quay phim, vui chơi ở Universal Studio và diễu hành ở nhiều thành phố trong nước. Mặc dù trường quay sẽ tài liệu được sử dụng trong 3 hạng mục chính, hàng ngày gặp Tiêu Chiến, kỷ lục ẩm thực thành phố và tải vào Pixel để người hâm mộ xem, nhưng ai cũng biết rằng studio có rất nhiều tài liệu, những gì đã được phát hành là chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Điều người hâm mộ yêu cầu không gì khác hơn là tung ra một số tài liệu còn lại và dùng những tài liệu này để kỷ niệm số lượng người hâm mộ của Xiao Giang Studio đạt 10 triệu. Có thể nói, Tiêu Chiến Studio chắc chắn là sự tồn tại khiến người hâm mộ nghệ sĩ giải trí trong nước phải ghen tị. Thẩm mỹ của studio và biên tập sản phẩm của Tiêu Chiến có thể coi là trần của các studio giải trí trong nước. Có bao nhiêu nhiếp ảnh gia đã nêu tên và khen ngợi Xiao Giang trên nền tảng xã hội. Tính thẩm mỹ của studio là cao cấp. Khi thực hiện một cuộc khảo sát về mức độ hài lòng của nhiều studio nghệ sĩ khác nhau trên Internet, Xiao Giang Studio chắc chắn nhận được mức độ hài lòng cao nhất của người hâm mộ. Vì vậy, khi fan đưa ra yêu cầu vượt quá 10 triệu fan, studio nhất định sẽ không từ chối. Tiêu Chiến với tư cách là đại diện của những ngôi sao hàng đầu đã thu hút sự chú ý nhờ sự thăng tiến của mình trong những năm gần đây, thường xuyên xuất hiện trong các buổi quảng cáo của các thương hiệu cao cấp. Tầm ảnh hưởng của anh không chỉ giới hạn ở trong nước mà còn mở rộng ra nước ngoài. Lần này việc trở thành người phát ngôn toàn cầu của Bao Chân Pháp đã làm dấy lên cuộc thảo luận sôi nổi giữa người hâm mộ trong và ngoài nước. Người hâm mộ nước ngoài ngày càng bất ngờ trước thông báo chính thức của Bao Chân, thậm chí phải từ bỏ việc mua hàng khi kênh đặt trước đóng cửa. Sự kiện hoành tráng này vượt xa sự mong đợi của các thương hiệu cao cấp. Sự chứng thực của Xiao Giang dường như đã trở thành một vũ khí thần kỳ để thu hút tiền. Mỗi khi anh ấy công bố sự chứng thực sẽ khiến người hâm mộ đổ xô mua hàng. Không thể bỏ qua thành công của bộ phim truyền hình gần đây của Tiêu Chiến. Dữ liệu blog sinh nhật tăng đột biến và hiệu suất của nền tảng WB thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn. Số lượng người hâm mộ đã tăng lên đáng kể, kéo theo đó là mức độ xuất hiện và doanh số bán hàng của thương hiệu cũng tăng lên. Đằng sau tất cả những điều này là nỗ lực của Tiêu Chiến để không ngừng vượt lên chính mình và có lượng fan đông đảo. Đây không phải là lần đầu tiên anh tham gia quảng cáo cho các thương hiệu cao cấp nhưng mỗi lần đều mang lại những phản ứng bất thường. Lần này, anh ấy tán thành Bao Chân, và tầm ảnh hưởng cũng như tốc độ mở rộng người hâm mộ của anh ấy một lần nữa phá vỡ nhận thức đã có. Được sự chứng thực của Tiêu Chiến, quầy Bao Chân trong nháy mắt từ nơi vắng vẻ trở thành siêu thị đông đúc. Sự kiện trọng đại này thật đáng ngạc nhiên, thậm chí còn dẫn đến một sự hiểu biết mới về ảnh hưởng của Tiêu Chiến. Ngay sau khi thông báo chính thức của thương hiệu được đưa ra, những kiểu dáng dự kiến ban đầu đã được bán hết ngay lập tức. Điều này cho thấy sự gắn kết và sức mua của người hâm mộ Tiêu Chiến. 3 bộ phim truyền hình phát sóng năm nay của Tiêu Chiến đều đạt được thành công vang dội nhưng lượng fan của anh vẫn tương đối ổn định. Điều này không phải vì Tiêu Chiến không thu hút được người hâm mộ mới mà vì lượng người hâm mộ hiện tại của anh ấy tiếp tục tăng lên. Lấy blog sinh nhật của anh làm ví dụ, số lượt thích đã vượt quá 10 triệu, tăng gần 10 lần so với năm ngoái. Những dữ liệu đó phản ánh mức độ hoạt động của người hâm mộ Tiêu Chiến và sự nhiệt tình của họ dành cho thần tượng của mình. Trên các nền tảng mạng xã hội, màn trình diễn của Tiêu Chiến cũng bắt mắt không kém.
Mặc dù nền tảng WB không phải là nền tảng xã hội phổ biến nhất ở Trung Quốc nhưng Tiêu Chiến vẫn có hơn 30 triệu người hâm mộ. Con số này có thể đánh giá tương đối thấp tầm ảnh hưởng ở nước ngoài của Tiêu Chiến, và thông báo chính thức về sự chứng thực của Bao Chân cung cấp bằng chứng mạnh mẽ cho điều này. Phản ứng của người hâm mộ nước ngoài sau thông báo chính thức của Bao Chân thật bất ngờ. Tưởng fan trong nước sẽ đổ xô đi mua nhưng không ngờ fan nước ngoài lại cuồng nhiệt đến vậy. Một số người hâm mộ đã cố gắng đặt nhẫn trên trang web chính thức nhưng được thông báo rằng kênh đặt trước đã đóng cửa. Đơn đặt hàng chồng chất và sớm nhất là đến Giáng sinh sẽ không được mở lại. Điều này khiến người hâm mộ nước ngoài phải chịu đựng nỗi đau không thể nắm bắt được và cũng khiến mọi người than thở về sức hút quốc tế của Tiêu Chiến. Đối với các thương hiệu cao cấp, việc Tiêu Chiến thành công trong việc ủng hộ Bao Chân cũng là một sự lật đổ. Ngay cả khi phải đối mặt với sự cạnh tranh từ các thương hiệu như Gucci, thành công của Bao Chân vẫn đáng kinh ngạc. Doanh số bán hàng của thương hiệu này vượt xa sự mong đợi, buộc các sản phẩm cạnh tranh phải suy nghĩ lại chiến lược thị trường của mình. Sự chứng thực của Tiêu Chiến giống như một cơn bão thương mại, khiến mọi thương hiệu cao cấp đều phải suy nghĩ, trang sức của tôi chưa nuôi bạn sao? Bạn có cần xem xét lại việc thuê Tiêu Chiến làm người chứng thực không? Sức ảnh hưởng của Tiêu Chiến rất khó nắm bắt, anh ta liên tục phá vỡ các quy ước và mang đến những cú sốc, bất ngờ cho mọi người. Lượng người hâm mộ của anh ấy không chỉ là một nhóm những người theo đuổi ngôi sao thông thường mà giống như một nhóm người hâm mộ chất lượng cao, có chung những giá trị và thị hiếu. Nhóm những người xuất sắc này đang thể hiện sức mạnh hùng vĩ của mình với thế giới, thật ấn tượng. Tiêu Chiến từng nói, đừng so sánh với người khác, chỉ so sánh với chính mình. Thành công của anh không thể tách rời khỏi sự tự siêu việt không ngừng. Với tâm lý đơn giản và kiên trì, anh từng bước leo lên đỉnh cao thế giới. Vì vậy, đối thủ lớn nhất mà Tiêu Chiến phải đối mặt không phải là người khác mà là chính mình. Chỉ khi chinh phục được chính mình, bạn mới có thể thực sự chinh phục được thế giới. Câu chuyện thành công của anh không chỉ là thành tựu cá nhân mà còn là sự động viên, truyền cảm hứng cho mọi người. Xiao Giang, người dựa trên tính cách xuất chúng và sức mạnh phi thường của mình, không chỉ thu hút người hâm mộ mà còn cả những người xuất sắc và có năng lực không kém. Mối quan hệ tương xứng này đang thể hiện sức mạnh oai phong của một nhóm cá nhân xuất chúng đối với thế giới, thu hút sự chú ý của toàn cầu. Cho dù đó là hiệu ứng chứng thực của Xiao Giang hay thành công toàn cầu của Bao Chân, thì đó đều là lễ hội tập thể cho sự thành công. Thành công như vậy không chỉ là thắng lợi về mặt thương mại mà còn là sự va chạm về văn hóa và sự cộng hưởng của các giá trị cũng như mục tiêu theo đuổi của một nhóm trên phạm vi toàn cầu. Vào thời điểm thế giới đầy bất ổn, câu chuyện của Tiêu Chiến đã khích lệ chúng ta. Thành công của anh không chỉ đến từ tài năng mà còn đến từ sự kiên trì và niềm tin vào tương lai. Trong lòng có mộng tưởng, trong đêm tối có ánh sáng, kiễng chân lên thì sẽ đến gần ánh nắng hơn. Đi nào mọi người! Sự chứng thực của Xiao Giang cho Bao Chân của Pháp không chỉ mang lại sự cải thiện thương hiệu mà còn mang lại một lễ hội toàn cầu. Ảnh hưởng của ông không còn giới hạn ở trong nước mà đã lan rộng nhanh chóng trên toàn thế giới. Đây không chỉ là thành công của cá nhân Tiêu Chiến mà còn là sức mạnh của nhóm người hâm mộ xuất sắc mà anh đại diện. Trong lễ hội này, các thương hiệu cao cấp cũng nhận ra giá trị thương mại mà Tiêu Chiến mang lại. Doanh số bán hàng của Bao Chân vượt quá mong đợi và gióng lên hồi chuông cảnh báo cho các sản phẩm cạnh tranh. Sự chứng thực của Xiao Giang không chỉ là hợp tác thương mại mà còn phản ánh giá trị chung giữa thương hiệu và người hâm mộ. Điều đáng nói là nhóm người hâm mộ Tiêu Chiến không chỉ là một nhóm những người theo đuổi ngôi sao bình thường mà là một cộng đồng có chung mục tiêu và giá trị. Dưới sự lãnh đạo của Tiêu Chiến, họ đã thành lập một nhóm hùng mạnh và thể hiện sức mạnh ấn tượng. Trong nhóm này, mọi người đều trở thành nhân chứng cho sự thành công. Tiêu Chiến không chỉ là thần tượng mà còn là hình mẫu. Câu chuyện thành công của anh cho chúng ta biết rằng chỉ cần bạn có ước mơ thì bạn có thể đạt đến đỉnh cao. Đây là một câu chuyện đầy cảm hứng, một sự khích lệ và truyền cảm hứng cho tất cả mọi người.